Trời đẹp xinh, yêu em với ánh mắt thân thiết, chưa chan với ân tình. Hãy cứ yêu trong sầu nhé, sẽ có những tiếng hát xanh ngời. Tình như khói mây, tình trong phút giây, yêu trong bao chiều giông tố. Sâu em, anh đã yêu em từ lâu.
không say mấy ai thèm uống làm chi. Uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay anh em nhiều một hai ba vô thật đều. Này bạn ơi xin chúc tình thân ái ta bền lâu. Uống rượu không say các anh đừng uống làm chi. Uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay ta vui nhiều một hai ba vô thật đều. Còn gì hơn ta nữa mình cùng cạn ly. Nhất định không say đừng về. Không say là không về. Uống mà không say là đừng về. Một đời ai chẳng say. Bạn bè vui đó đây. Có anh và tôi với bao bạn thân. Uống cho cạn nhé. Vui tròn đêm nay. Hãy cùng nâng ly chúc cho hạnh phúc ngày mai. Hãy cùng nâng ly chúc cho đời vẫn còn say. Đêm nay anh em nhiều một hai ba vô thật đều. Đừng về không xa lắm còn sợ gì mà không. Oh,
xin kính chào khách mời cô gia đình. Hôm nay cũng là lần lễ tốt để hai họ khách tham gia tổ chức ngày lễ cưới cho chúng tôi. Anh tác chào hai cháu người đến đây để cho nó bắt chú bà con mình cũng ăn vui vẻ con mẹ nghe quý vị. Hãy tiếp theo đây quý vị. Hãy nâng cầu nâng rượu mà lên nâng ly chúc mừng hai cháu trong đám đông nè, thống nhất nè. Nâng ly nè. Một. Anh Quang Hảo à. Anh Quang Hảo đi nhật phẩm chữ tình được mang tên dưới trọn tình quê. Đi tiếng hát của anh Quang Hảo. Và xin chào khách mời gia đình cũng như cùng bà con thân quận thuộc. Thưa quý vị cũng nhận được thiệp phòng báo tin và đi trở về đây để tham dự ngày lễ cưới của chú Quyên và sinh viên gồm dưới tấn giàu trong giờ này hai cháu về đến đây để cho đón mắt chúc cho bà con mình có bữa ăn vui vẻ ngon miệng các quý vị không sai không về nha, đúng không? Rồi, xin cảm ơn. Rồi tiếp theo xin nâng rượu mình lên đụng đây đây quý vị ơi, thân nhất đến 1 2 3 vô. Thay mặt gia đình để có cái lời chân thành cảm ơn quý vị bỏ thời gian vàng ngọc để trở về tham dự ngày lễ vui quy của chú Quyên và chính viên cùng với tăng giàu trong giờ này thì hai cháu về đến đây để chào đón ra mắt và chúc cho bà con quý vị mình có một bữa ăn thật là vui vẻ ngon miệng không say không dậy, đúng không? Xin cảm ơn. Cảm ơn tay mình nâng cái rượu của mình lên đi quý vị ơi, đi đồng đi chúc mừng nhà cháu được trăm năm rốt ngang thống nhất này để 1 2 3 vô. Xin cảm ơn. Đứng phía sau lưng rồi, quý vị cũng do biết rồi phải không? Đây là chú Quyên và sinh viên cùng với và Tăng Vào và sau đó thì nhìn hai cháu hôm nay rất là đẹp, rất là hạnh phúc. Vì quý vị cũng dành nhiều thời gian và ngọc đã trở về đây tham dự ngày lễ vui quyên của hai cháu. Một lần nữa xin thành cảm ơn và chúc cho bà con mình có một bữa ăn vui vẻ ngon miệng nha quý vị. Giới thiệu tiếng hát của em Chí Tâm với một nhạc phẩm được lên trọng thế là người khác nhảy vào hát giáng chịu à. Thank you.
mà dùng hát rất là mùi, dùng hát là thật là mùi thiệt. Và lần đầu tiên tôi được phép thay gia đình xin hân hoan chào đón toàn thể quý khán khách, lời chào mừng nồng nhiệt, những tình cảm trân trọng và chân thành nhất. Trước hết thì 26 hôm nay là ngày lễ cưới, đó là chúc nguyên và chúc duyên người tán giàu. Sau đó 26 vừa đến quan trọng chúng ta để chào đón con mắt và chúc cho bà con mình cũng ăn vui vẻ ngon miệng ăn. Đặc biệt nhất là quý vị cũng như là nhận thông báo tin và bỏ thời gian vàng ngọc trở đây trở về đây để tham dự ngày lễ vui của cháu đó, thì vinh dự dành chúng tôi một lần nữa. Đại gia đình chúng tôi xin cảm ơn và chúc cho bà con mình vui vẻ ngon miệng không chay không về. Rồi xin cảm ơn nha. Rồi hãy cùng nâng ly rượu của mình để ly chúc mừng cho hai cháu trong hạnh phúc này, thống nhất nè, nâng ly 1 2 3 vô. Rồi xin cảm ơn. Chủ gia cũng như ông đủ giới hôn để hướng dẫn hai con đến đây chào đón ra mắt và chúc cho bà con mình quen vui vẻ ngon miệng đúng không quý vị, không say là không về đó nha. Rồi dán lo chiếc xe dùm cho con. Thôi giờ quá vui. Đặc biệt nhất là quý vị cũng dành thời gian Hoàng Ngọc mà để trở về đây tham dự ngày lễ cưới, ngày lễ du quy của Trúc Quyên và Tấn Giàu rất là đông đủ, đem đến là vui hạnh phúc cho dành chúng tôi hơn nữa. Đại gia đình vô xin chân thành cảm ơn, chúc cho con quý vị mình có ăn vui vẻ ngon miệng không chay không về. À, xin cảm ơn. Không phải giữ bình tĩnh cái gì. Không phải đám cưới em ở ngày từ quá là không phải 8 giờ tất cả. Nhưng mà cái giờ về không biết giờ nào. Không biết giờ về. Đợi giờ. Uống rượu không say mấy ai thèm uống làm chi. Uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay anh em nhiều 1, 2, 3 vô thật đều. Này bạn ơi xin chúc tình thân ái ta bền lâu. Uống rượu không say các anh đừng uống làm chi. Uống mà không say đến bao giờ mới cạn ly. Đêm nay ta vui nhiều 1, 2, 3 vô thật đều. Còn gì hơn ta nữa mình cùng cạn ly. Nhất định không say đừng về. Không say là không về. Uống mà không say là đừng về. Một đời ai chẳng say. Bạn bè vui đó đây. Có anh và tôi với bao bản thân. Uống cho cạn nhé. Vui tròn đêm nay. Hãy cùng nâng ly chúc cho hạnh phúc ngày mai. Hãy cùng nâng ly chúc cho đời vẫn còn say. Đêm nay anh em nhiều 1, 2, 3 vô thật đều. Đường về không xa lắm còn sợ gì mà không say. Đêm nay anh em nhiều 1, 2, 3 vô thật đều. Đường về không xa lắm còn sợ gì mà không say. Đêm nay anh em nhiều 1, 2, 3 vô thật đều. Đường về không xa lắm còn sợ gì mà không. Empty heart and empty soul.
Bảo năm sau gian